quyền năng lớn nhất thế gian, rốt cuộc cũng phải cúi đầu trước luật nhân quả. Chúng ta phấn đấu cả đời để thành đạt, để báo hiếu mẹ cha. Nhưng bạn đã bao giờ tự hỏi, nếu một ngày mọi vật chất bạn mang về đều hóa thành tro bụi trước nghiệp lực sâu dày của gia tộc, bạn sẽ làm gì? Ngài là Mục Kiền Liên, vị đệ tử thần thông đệ nhất, có thể dời non lấp biển. Vậy mà, Ngài đành bất lực vỡ òa, nhìn bát cơm dân mẹ hóa thành than đỏ trong cõi ngạ quỷ tăm tối. Đây không chỉ là một sự tích vu lan xa xưa, đây là bài học chấn động về sự thật của nghiệp báo và sức mạnh của sự thức tỉnh. Đừng vội lướt qua, vì những phút tiếp theo có thể sẽ thay đổi hoàn toàn cách bạn yêu thương những người thân của mình mãi mãi. Sau khi đắc quả A-la-hán, việc đầu tiên Tôn giả làm là tìm lại mẫu thân. Ngài dùng thiên nhãn soi thấu khắp các cõi, từ thiên cung rực rỡ đến những hang cùng ngõ hẻm của trần gian, nhưng tuyệt nhiên không thấy bóng dáng bà Thanh Đề. Cuối cùng, tại cõi ngạ quỷ tối tăm, Ngài nghẹn ngào nhìn thấy mẹ mình. Bà giờ đây chỉ còn là một hình hài xé lòng, da bọc lấy xương, cổ họng nhỏ như kim, nhưng bụng lại to như trống, trái tim người con hiếu thảo, như có ngàn nhát dao đâm thấu. Nhìn hình hài tiều tụy ấy, trong tâm trí Mục Kiền Liên chợt hiện về những ký ức xưa. Trước khi xuất gia, Ngài từng để lại cơ ngơi, khẩn khoản nhờ mẹ dùng tài sản ấy để gieo duyên lành, cúng dường tam bảo. Nhưng trớ trêu thay, lòng tham của con người là một cái hố không đáy. Thay vì mở rộng vòng tay, bà Thanh Đề lại đóng chặt cửa nhà. Bà gom giữ hư vinh, ôm khư khư từng nén vàng và nhẫn tâm buông lời phỉ báng, xua đuổi những bóng y vàng thanh tịnh. Nghiệt ngã nhất là lời nói dối vô minh. Bà vẫn mỉm cười nói với con trai rằng mình đã làm trọn hành bố thí. Một lời nói dối bọc đường đã tự tay khóa chặt cánh cửa thiên đường và gieo xuống hạt mầm đắng chát của ngục A Tỳ. Nhân quả chưa từng bỏ sót một ai. Vì thương mẹ đói khát lâu ngày, Ngài dùng thần thông dâng một bát cơm đầy. Nhưng khi bát cơm dâng lên, bà không nhìn con bằng đôi mắt của một người mẹ, mà nhìn bằng đôi mắt của một kẻ đói khát ngàn năm. Hãy nhìn xem, cánh tay gầy guộc ấy vội vã che đầy bát cơm, một cử chỉ bản năng của sự chiếm hữu. Bà sợ những bóng ma xung quanh sẽ cướp mất miếng ăn. Và chính tại khoảnh khắc cái ngạ ấy bùng lên, bát cơm trắng ngần hóa thành ngục lửa. Hóa ra, địa ngục không phải là một nơi chốn, địa ngục chính là cánh tay đang che đậy kia. Trong cơn tuyệt vọng, Mục Kiền Liên vỡ òa, nhận ra rằng thần thông không thể thay đổi được nghiệp lực. Ngài tìm về bên đấng từ phụ. Đức Thế Tôn dịu dàng dạy rằng mẹ con nghiệp nặng, sức của một mình con không thể cứu nổi. Phải nhờ đến uy lực của chư Tăng sau 3 tháng an cư kiết hạ. Vào ngày tự tứ, hãy sắm sửa lễ vật, cúng dường tam bảo. Đó chính là sự khởi đầu của ngày lễ Vu Lan, ngày mà năng lượng tập thể của sự thanh tịnh có thể xoay chuyển cả định mệnh. Người đời thường nghĩ đắc đạo là bay lên trời cao, là hô mưa gọi gió. Nhưng để cứu mẹ, vị đệ tử thần thông đệ nhất đã chọn cách cúi xuống thật thấp. Vâng lời Phật dạy, Mục Kiền Liên không dùng pháp thuật. Ngài tự tay múc từng gáo nước trong vắt, rửa sạch từng quả mọng. Ngài chắt chiu từng giọt dầu thơm, thắp lên ngọn nến nhỏ, sắm sửa chậu Vu Lan bồn. Những ngón tay từng chẻ đôi núi đá, nay cẩn trọng vuốt phẳng từng nếp y vàng, dọn dẹp từng chỗ ngồi thanh tịnh. Bởi Ngài hiểu rằng lễ vật lớn nhất không phải là sơn hào hải vị, mà là tấm lòng khiêm cung tột độ, hòa tan hoàn toàn cái tôi vào đại dương bao la của tăng đoàn.
Đức Thế Tôn không bảo Ngài cầu nguyện một mình. Ngài dạy về sức mạnh của tăng thân. Một giọt nước sẽ khô cạn nếu đứng riêng lẻ, nhưng sẽ bất tận nếu hòa vào đại dương. Năng lượng của hàng ngàn vị tỳ kheo sau 3 tháng an cư là một dòng thác từ bi và thanh tịnh. Chỉ có luồng ánh sáng tập thể này mới đủ sức xuyên thủng màn đêm dày đặc của nghiệp thức bà Thanh Đề. Phép màu không đến từ thần thông, phép màu đến từ sự hòa hợp. Dưới luồng ánh sáng thanh tịnh ấy, lớp vảy sừng của lòng tham lam trong bà Thanh Đề bắt đầu nứt vỡ. Bà ngước nhìn lên. Bà không còn thấy sự đói khát, bà chỉ thấy nỗi đau mà mình đã gây ra cho vạn vật và giọt nước mắt xé lòng của người con trai. Bà nhắm mắt lại, một giọt nước mắt sám hối lăn dài. Đôi bàn tay từng co quắp giữ chặt lấy miếng ăn, này từ từ buông lơi. Chiếc bát gỗ rơi xuống, chạm đất, hóa thành hoa sen. Giây phút bà buông bỏ được cái ngã, cũng là giây phút bà nhẹ nhàng trút bỏ xác phàm tâm tối, siêu sinh về cõi tịnh, trong sự an lạc và vỡ òa của Mục Kiền Liên. Nhìn mẹ được siêu sinh, Mục Kiền Liên hoan hỷ thưa hỏi Phật: đệ tử đời sau có thể dùng pháp này để cứu độ cha mẹ nhiều đời nhiều kiếp được chăng? Đức Phật khẽ mỉm cười. Ngài dạy rằng từ nay về sau, hễ là người con Phật, cứ vào ngày rằm tháng 7 mỗi năm, hãy vì cha mẹ hiện tiền mà cầu nguyện sự an lạc, vì cha mẹ 7 đời mà sắm sửa lễ vật cúng dường để đền đáp công ơn. Và thế là một câu chuyện bi ai ở cõi u minh đã thắp lên hàng vạn ngọn hoa đăng rực rỡ cho trần thế. Đêm Vu Lan không chỉ là đêm để khóc thương, mà là đêm để thức tỉnh, để nhận ra rằng miễn là ta còn biết cúi đầu chắp tay và giữ cho tâm mình trong sạch, thì đóa hoa hiếu đạo sẽ vĩnh viễn nở rộ giữa cõi vô thường. Chúng ta thường kiêu hãnh vung tiền bạc để phụng dưỡng mẹ cha và lầm tưởng rằng đó là sự tận hiếu của người thành đạt. Nhưng bạn có nhận ra, nếu tâm hồn người thọ nhận vẫn rỉ máu vì những dính mắc và phiền não thế gian, thì mâm cao cổ đầy rốt cuộc cũng chỉ là bát cơm hóa lửa. Hãy tĩnh tâm nhìn lại sự thật chấn động sau đây, trước khi quá muộn để thốt lên 2 tiếng gia đình. Bài học thứ nhất: chuyển hóa ngục tù trong tâm trí. Con người thường e sợ địa ngục như một cõi ngục tù tăm tối đang chờ đợi ở kiếp sau. Sự thật là địa ngục nằm ngay trong đôi bàn tay đang co quắp che đậy sự ích kỷ và cái tôi đầy kiêu mạn của chính bạn. Ngay từ hôm nay, hãy tập cách xòe đôi bàn tay ấy ra để buông bỏ những oán hờn và tham cầu rỗng tuếch, bởi chỉ khi tâm trí biết sám hối, phép màu của sự giải thoát mới thực sự gõ cửa. Bài học thứ hai: lòng hiếu đạo đến từ sự có mặt đích thực. Phần lớn chúng ta đang vay mượn vật chất và địa vị xã hội để lấp đầy trách nhiệm yêu thương người thân. Thế nhưng, ngay cả vị đệ tử thần thông đệ nhất cũng phải bất lực trước nghiệp lực và chỉ có thể độ thoát cho mẹ bằng sự cúi đầu khiêm cung tột độ. Trong từng hành vi nhỏ bé hàng ngày như rót một tách trà hay dọn một bữa cơm cho cha mẹ, hãy đặt trọn vẹn sự chú tâm của bạn vào đó, vì sự hiện diện tỉnh thức mới là món quà xoa dịu mọi nỗi đau. Bài học thứ ba: sức mạnh của sự hòa hợp và nương tựa. Chúng ta luôn vùng vẫy trong cô độc, ảo tưởng rằng sức mạnh cá nhân có thể tự mình bẻ gãy những định mệnh cay nghiệt nhất. Vân cảnh Ngài Mục Kiền Liên cúi mình nương tựa vào tăng đoàn đã minh chứng rằng một giọt nước sẽ khô cạn nếu đứng lẻ loi, nhưng sẽ bất diệt khi hòa vào đại dương. Khi đối diện với những biến cố xé lòng trong cuộc đời, đừng gồng mình gánh vác. Hãy mở lòng kết nối với những cộng đồng mang năng lượng thiện lành để cùng nhau xoay chuyển nghiệp chướng. Hành trình báo hiếu không phải là đợi lúc vinh quy bái tổ, mà là sự tỉnh thức ngay trong phút giây này.
Đừng để luật nhân quả gõ cửa mới xót xa, tìm cách chữa lành những vết thương gia tộc. Nếu lúc này bạn vẫn còn may mắn được cài lên ngực một đóa hồng đỏ thắm, hãy nán lại vài giây và viết xuống dòng chữ "Con biết ơn" ngay dưới đây, như một sự tác quyết sâu sắc của tuệ giác. Hoa hiếu đạo không nở trên núi vàng biển bạc, nó vươn mầm từ một cái cúi đầu khiêm cung.